Hello mọi người. Xin chào mừng mọi người đã đến với buổi livestream AMA ngày hôm nay của Ancient8 với lại Puzzle Royale. Thì không biết là đã có ai ở trong buổi livestream ngày hôm nay của chúng ta chưa nhỉ? Nếu như mọi người đã thấy Alice rồi và nghe Alice nói to rõ rồi thì mọi người có thể comment một cái gì đó, trái tim hay là hi, hello hay là số 1, số 2 gì cũng được. Like anything you guys can comment. Please comment if you guys can hear me well and see me well. Hello Justin. Đây thì hình như là mọi người chưa thấy Alice đúng không nhỉ? Hello Tim Canarino. Hi. Hello Tô Văn Hiếu. Hello anh Hiếu. Vừa to vừa dễ thương. Thank you. Ok. Hello anh Amici. Ok, thì trong buổi livestream ngày hôm nay á, thì chúng ta sẽ được gặp không những một mà đến 2 vị khách mời đến từ Puzzle Royale lận, cho nên là Alice nghĩ là mọi người có thể tha hồ đặt câu hỏi cho các vị khách mời này luôn. Và hiện tại thì Alice không biết là mọi người ở bên những bên khác như thế nào, nhưng mà ở bên cộng đồng của A8 của Ancient8 á, thì Alice biết là mọi người đang tham gia cái campaign Mass Madness Tournament của Puzzle Royale đúng không? Và mọi người đang kiểu rất là háo hức muốn chờ xem là cái bản chính thức nó ra như thế nào, hay là nó có những cái thông tin gì về dự án này hay không. Thì hy vọng là trong buổi livestream ngày hôm nay đội ngũ của bên Puzzle Royale sẽ giúp mọi người giải đáp được những thắc mắc đó, cũng như là sẽ mang đến những cái thông tin có thể nó là tương lai, những cái thông tin sau nữa mà chỉ những ai xem livestream ngày hôm nay mới biết được thôi. Ok, thì hy vọng là mọi người sẽ đặt thật là nhiều câu hỏi, mọi người cứ thoải mái đặt thật nhiều câu hỏi, đặt cả trong tiếng Việt, tiếng Anh gì cũng được. Và đương nhiên là những câu hỏi nào mà được chọn thì mọi người sẽ được nhận phần quà đến từ tụi mình ha. Ok, hello Quân Trần, hello Kim, hello Hanamichi. Chưa thấy à? Chưa thấy thì chắc là do camera của Hanamichi bị gì rồi á, cho nên là ok, chỉnh lại đi nha. Chưa thấy là mọi người đều thấy rồi á. Ok, và đặc biệt là hôm nay thì Alice sẽ là một người gọi là co-host, tức là sẽ đồng hành cùng với lại một bạn host rất là dễ thương, một anh gọi là host rất là dễ thương, và chắc là mọi người cũng đã từng gặp anh rồi. Anh tên là Justin, và mọi người có thể comment số 1 hoặc là comment 2 để mà chào đón anh Justin lên sân khấu cùng với Alice được không? Ok là oh, hi Justin. For today's AMA with Puzzle Royale. Can you hear me okay, Alice? Yeah, I can hear you, but you know, it's a little bit lag. But it's a little bit lag. All right. Yeah. And we'll your do camera our best. Okay. Maybe because of the internet. Yeah, I think so. It's raining quite hard all over Vietnam at the moment, so that could also be a factor. But as long as you can hear me, I'll go ahead and continue for now, and hopefully the camera will clear up a little bit more as we go. Just want to welcome everybody. Ok, thì có thể là do ngày hôm nay trời mưa mọi người, cho nên là với lại mọi người nghỉ lễ cũng khá là nhiều á, cho nên là do đường truyền mạng nó không được ổn định lắm, cho nên là bên phía của Justin nó hơi bị lag một chút xíu. Hy vọng là mọi người vẫn có thể cố gắng nghe to rõ, và hy vọng là mọi người sẽ ở lại đây từ đây cho đến hết buổi AMA ngày hôm nay để mà đồng hành cùng với Alice cũng như là Justin nhé. Thích nhất hai bộ râu rất là nam tính. Trời ơi, bộ râu đó không phải là dễ gì mà có đâu mọi người. Bộ râu đó là phải theo gen đó, tại gen mới có được chứ, kiểu mọi người để ý là người Việt Nam mình rất là khó để mà để được một bộ râu như Justin đúng không? Ok, maybe on the Justin side have some problem with the internet, so yeah. Chắc có lẽ là ở bên phía của Justin đang có một chút trục trặc về đường truyền internet, cho nên là mọi người thông cảm một chút xíu nha. Tinkerino, can you guide me how to get high score in boss mode of Puzzle Royale? Ok, thì có một bạn hỏi là làm sao để có được cái điểm cao ở trong chế độ boss mode. Thì Alice cũng đang có một câu hỏi, cũng đồng câu hỏi với bạn rồi, và hy vọng là trong ngày hôm nay là đội ngũ của bên Puzzle Royale có thể tiết lộ một chút xíu thông tin, kiểu một số cái trick hoặc là một số cái mẹo rồi đó để chúng ta có thể leo rank dễ dàng hơn nhé. Ok, let's xem xíu nữa mình nói từ đó mất tiêu rồi. Ok, LFG, let's fucking go. Ok, mọi người đợi Justin khoảng một chút xíu nha, chắc là Justin đang chỉnh hơn một chút xíu. Thì nói về giải thưởng ngày hôm nay một chút xíu đi ha. Thì cái
cái giải thưởng ngày hôm nay là sẽ là 100 USDT chia đều cho tất cả những bạn sẽ gọi là được đặt câu hỏi, được chọn câu hỏi trong ngày hôm nay. Và bên cạnh USDT đó thì các bạn sẽ còn được thưởng thêm là 5.000 PPP chia đều cho mọi người luôn ha. Và PPP đó là cái gì? Đó là một cái điểm ở trong sử dụng ở trong Discord của Ancient8 tụi mình. Mọi người có thể sử dụng cái PPP đó để mà mọi người mua những cái merch, hoặc là mọi người mua những cái gọi là scholarship, hoặc là tăng thêm cái phần trăm scholarship cho mọi người nữa ha. Tóc Alice đẹp, yeah, thank you Linh, cảm ơn Linh nha. Trời, cái tóc này nó bị đáng nghĩa nó một tiếng nhưng mà nó phai màu xong bây giờ nó thành màu xanh rồi mọi người. Ok. Bánh bao boy no, đó là PPP là bamboo boy nha Hoàng ơi. PPP là bamboo boys nha, bamboo là cây tre đó chứ không phải là bánh bao đâu. Ô là trời. I'm lagging God didn't start. Là do hôm nay mạng hơi lái một chút xíu á. Và Alice biết là ngày hôm nay là ngày lễ 30 tháng 4 là một ngày lễ cũng khá là lớn ở Việt Nam và mọi người được nghỉ, mọi người về quê các thứ. Không biết là mọi người đã về được quê chưa nha, chứ tôi thấy kẹt xe từ hồi sáng luôn rồi đó. Cho nên là ok, nếu mà mọi người đã về rồi hay là mọi người vẫn còn trên xe thì mọi người có thể mở điện thoại lên và xem cái buổi livestream ngày hôm nay em với lại ở Puzzle Royale nha. Alice tin là do lễ ở nhà và cũng một phần là trời mưa nữa, cho nên là em ngày hôm nay là một ngày rất là tuyệt vời, rất là thích hợp cho mọi người có thể ngồi ở nhà và xem. Ok. Hello Justin Nguyễn. Okay, Justin Nguyễn. Okay. Đẹp quá. Hello Conrad. Okay, so maybe we gonna Justin still have some problem on this side. Alice là người cầu mưa. No, Alice đâu có cầu mưa, Alice vẫn muốn mọi người đi chơi chứ, nhưng mà do là trời mưa đó cho nên là Alice biết là trời mưa nên mọi người sẽ không có thể đi đâu được, nên là buổi hôm nay đây là một buổi rất là thích hợp để cho mọi người có thể ngồi và xem livestream cũng như là tìm hiểu về một con game mới. Hợp lý, quá hợp lý đúng không? Thank you Carrot Sensei. Thank you. Alice thấy là có rất là nhiều bạn đến từ cộng đồng nước ngoài nữa, đến từ cộng đồng của maybe là từ Puzzle Royale, cho nên là bữa mai ngày hôm nay sẽ có song ngữ nha mọi người, tức là vừa tiếng Việt vừa tiếng Anh luôn. Thì Alice sẽ là người dịch, là translator. I will be the translator of the AMA today and Justin will be the main host of the AMA today. Justin sẽ là người host chính trong bữa mai ngày hôm nay ha. Và hai vị khách mời của chúng ta thì cũng sẽ nói tiếng Anh luôn, cho nên là bạn nào nghe được thì nghe, còn nếu bạn nào không nghe được thì Alice sẽ giúp mọi người translate lại phần đó ha. Và đương nhiên là không thể nào translate kiểu 100% word by word được, mà Alice sẽ cố gắng tóm tắt những cái ý chính và những cái mà mọi người gọi là cần biết, cần nghe nhé. Nãy mới baby có tag mọi người qua đó. Cool. Okay, so không mưa đi chat rồi nên gọi cầu mưa. You remind me of my cute kitty. Okay, thank you Justin Nguyễn. So many. Có rất là nhiều gương mặt quen thuộc ở đây đúng không? So many familiar faces today. Shout out Miss Alice. Thank you Carrot Sensei. Thank you. Aaron là một anh ở trong đội ngũ của Puzzle Royale luôn, nhưng mà nãy giờ Aaron có ở đây rồi ta? I don't know. Okay, I think that chắc là mình sẽ không đợi anh Justin thôi mọi người. Mọi người đợi Alice một xíu nha, thông cảm chút xíu tại hôm nay mưa gió quá cho nên là màn mẻo nó hơi bị chập chờn. Sorry you guys too much because like it's raining a lot. It's raining too much in Vietnam today, so
Maybe the internet have some problem. Okay, so không biết là mọi người đã đang háo hức là muốn gặp hai vị khách mời của chúng ta chưa nhỉ? Tại vì Alice nghĩ là anh Justin maybe he will be back later, but I cannot let our guest wait any longer. So can you guys comment like, oh hello Aaron, hello Aaron. So can you guys please comment hi to welcome our guest today from Puzzle Royale to the state today. Can you guys comment hi or comment number 2 to welcome our guest today? Mọi người có thể comment số 2 hoặc là chữ 2 để mà cùng chào đón hai vị khách mời đến từ Puzzle Royale lên ngay đây và xuất hiện với mọi người ngay trên cái buổi stream ngày hôm nay, ngay bây giờ được không ạ? Mọi người hãy comment hi hoặc là số 2 để mà chào đón nha, để cho hai vị khách mời cảm thấy là mọi người đang rất là háo hức để mà gặp hai vị khách mời rồi nhé. Rồi chắc là hai vị khách mời cũng lắc luôn rồi không lên luôn. Chắc rồi mọi người hãy comment nhiệt tình để mà hai vị khách mời có thể xuất hiện không ạ? Oh, hi Nick, hi ZM. Hi everybody. Hey Alice. Hi. Hello. Hello guys. Wow, I see a lot of people that waiting for you guys. They comment a lot. Can you say hi to the community? Hey everybody. Cool. Oh the shit, I was muted. Hey everyone, how's it going? That's fine. Yeah. Mọi người biết giờ anh Jimin giờ mới ngủ dậy đó mọi người, cho nên là anh cũng sẽ hơi lag một chút xíu, nhưng mà hy vọng là mọi người vẫn sẽ thông cảm nha. I should tell everybody that Ziami just woke up, so he's a little bit lag. He looks beautiful no matter what. Yeah, agree. He handsome as well. Mọi người thấy cái background của anh Nick rất là đẹp không? Phòng stream đúng xịn luôn, rất là xịn luôn đúng không mọi người? Hi. I should tell everybody that you got a really like beautiful and cool background. Yeah, I know. I'm so jealous. So yeah, I ended up getting this room together because like I was making content for another game that was like this actually, and I just wanted my setup to look kind of nice, so it helps out when we have live shows like this. I have a room that actually looks pretty decent, so it works out. Oh, okay. So so I think that we're gonna go to the AMA today right away. Are you guys ready? If you guys ready, please comment go. Let's fucking go or some kind like that, so that we can move to the first section of the AMA today. Ok, không biết là mọi người đã sẵn sàng cho buổi AMA ngày hôm nay của chúng ta chưa? Nếu như mà mọi người đã sẵn sàng rồi thì hãy comment go or comment number 1 so that thì lúc đó chúng ta có thể bắt đầu cái phần AMA ngày hôm nay nha. Ok, sorry mọi người, lâu Alice sẽ hơi bị gọi là bị hơi liệu một chút xíu giữa hai cái ngôn ngữ, tại vì phải twist, phải đổi qua lại hai ngôn ngữ, cho nên là nó sẽ hơi bị liệu miệng một chút xíu, hy vọng là mọi người thông cảm nha. Và ok, Alice sẽ cố gắng gọi là dẫn mọi người trong buổi AMA ngày hôm nay trong lúc mà Justin vẫn còn đang hơi bị kẹt một chút xíu, và hy vọng là mọi người sẽ thông cảm nha. Okay, hope that Justin will be back soon. Okay, so first of all, can you please introduce a little bit about yourself as well as share some basic information about Puzzle Royale? Okay, Nick, can you go first? Yeah, sure. So my name is Nick. I also go by Keylime. So it's kind of funny. I saw some people in Discord saying like, is Nick Keylime? Because I generally go by either or. So, but yes, my name is Nick, and I'm the operations lead on Puzzle Royale. So basically managing like the day-to-day schedules, the work that the team's getting done. I also do like the game lore on the back end. So like the story of Puzzle Royale is something that I work on. As well as just helping the team with any of the article content or video content that we put together. And I kind of mentioned, but yeah, I'm like a big fan of the match 3 genre, the match 3 RPG genre. So when I learned of Puzzle Royale, I was
eager to get on the team and help things get delivered. So a little bit about the game itself. So basically, Puzzle Royale is all about taking like the super approachable gameplay of like a Candy Crush or a Bejeweled, things that everyone is super familiar with, but then also adding in those RPG elements. So like the more hardcore players have something else to bite into aside from just matching gems around. So it's a very addictive gameplay style. Hopefully, everyone that's taking part in the Match Madness competition that we've got going on right now can see how addictive things are. I end up playing it a bunch myself, anyways. But that's just a demo of the game that we've got coming out, where there'll be 27 different heroes in the actual release, over 3,000 variations per hero. Every hero has their own special abilities, so all the different teams that people will be able to come up with will be super awesome. So just a little bit about the game. Okay, thank you, Nick, for like such information about the game. And oh my God, Zimin, can you see the comment on the Yeah. like on the right? Yeah, someone said Yeah, I that. can see. Can you smile? They like you smiling. Okay, so okay, mình sẽ dịch một chút xíu về cái phần của Nick, xong rồi sau đó mình sẽ tới phần của anh Jem cho anh Jem giới thiệu nha. Thì lúc nãy anh Nick có giới thiệu sơ thì mình tên là Nick và mọi người cũng có thể gọi anh là Kilam, mọi người có thể là ở trong cái Discord mọi người có thể gọi là Kilam hoặc là Nick, ok cái nào cũng được ha. Và anh là trưởng bộ phận điều hành cho dự án này, cũng như là anh sẽ quản lý kiểu như là những cái lịch trình, những cái timeline và những cái hạng mục ở trong công việc này, rồi cũng như là anh sẽ là người gọi là viết ra cái floor, tức là cái câu chuyện, cái truyền thuyết, cái câu chuyện của cái game này, cũng như là anh là người gọi là editor luôn á mọi người, là người biên tập nội dung video các thứ luôn. Nói chung là anh là một người rất là đa năng, rất là đa di năng, rất là tài năng luôn. Và những cái video hoặc là những cái mà mọi người xem, nói chung là những cái content này kia mọi người được thấy là do anh Nick, ok. Và anh Nick cũng nói anh là một người gọi là một fan rất là lớn của cái thể loại game mà mọi người biết là của Puzzle Royale, là cái thể loại game match 3. Anh rất là thích chơi cái trò này và anh nói là anh cũng đã từng làm một cái game như thế này, nội dung trò chơi như thế này ở trên điện thoại trước đây ha. Và anh chia sẻ một chút xíu về cái game này á, sơ về cái game này á, thì Puzzle Royale nó rất là thú vị và rất là dễ chơi, rất là dễ tiếp cận. Nó giống như là một cái game mà chắc hẳn là ai ở đây cũng đã từng biết và đã từng chơi rồi, đó chính là Candy Rush. Ok, chắc nếu mà ai không biết Candy Rush thì thật sự là bị kiểu không có thơ, không phải là không có tự thơ, nhưng mà thật sự rất là tiếc đúng không mọi người, tại vì Candy Rush là một cái game rất là huyền thoại và chơi rất là thích và rất là chính luôn. Thì cái trò này á, thì anh biết là đây một cái trò rất là gây nghiện, rất là chính, cho nên là anh muốn quyết định là sẽ phát triển cái game này lên trên cái blockchain, tức là anh add thêm cái yếu tố blockchain vào, và thêm một cái yếu tố rất là đặc biệt nữa, đó là RPG, tức là mọi người sẽ nhập file, tức là sẽ có thêm một cái yếu tố đó là đánh nhau cái thứ, sẽ có những cái NFT, sẽ có những cái con hero nhân vật để mà mọi người kết hợp vào. Ok, nhập file đó mọi người, mình gọi là nhập file vào để cho nó thú vị hơn ha. Và mọi người có thể mọi người có thể triệu hồi khoảng đâu đó là 27, 26, 27 cái hero khác nhau khi mà game ra mắt, và nó có hơn 3.000 biến thể, tức là hơn 3.000 cái variation, 3.000 cái biến thể của nó. Tại vì mỗi một con hero á, nếu như mọi người có tìm hiểu thì nó sẽ có những cái bộ phận khác nhau, cho nên là như mọi người biết thì NFT là nó sẽ khác nhau, chỉ cần một bộ phận khác thôi là nó đã khác nhau, nó không giống nhau rồi, cho nên nó sẽ có hơn 3.000 biến thể, ok. Và mỗi một con hero nó sẽ đều có những cái kỹ năng riêng, những cái độ hiếm riêng của nó, và cho nên là khi mà mọi người có được những cái NFT đó, mọi người kết hợp với nhau thì nó sẽ giúp cho mọi người có được những cái team, những cái line up mạnh nhất, ok. Và mọi người sẽ có được những cái phần thưởng tùy theo cái việc mà mọi người chơi game như thế nào ha. Okay, so that's my part. And Jimmy, can you tell a little bit about yourself? Like, people are really curious about you. Yep. So my name is Zimin. I go by ZM mainly. So yeah. So because my name is Chinese and some people have a hard time pronouncing Chinese names, so I go by ZM. So mainly what I do on Puzzle Royale is BD and marketing. So my other partner Eddie Mark is not here with me. So what I normally do is BD and marketing. So I reach out to different gaming communities, gaming guilds like Ancient8. And I'm very glad that Ancient8 is one of our biggest supporters. Yeah, and I see some comments about airdrops from can discuss with
Yeah, I think that we can discuss later. Okay, thì anh Jimin gái á, anh Jimin giới thiệu thì mình tên là Jimin và mọi người có thể gọi là GM cũng được ha, tại vì tên anh là tên gọi là tiếng tiếng Trung Quốc á, cho nên là cũng hơi khó đọc cho người nước ngoài, cho nên là mọi người có thể gọi là GM cũng được. Ok, và hiện tại thì anh là gọi là làm PD và làm marketing cho game Puzzle Royale này, và thường thì anh sẽ làm việc với lại các guild như là làm việc với Ancient8 này, hoặc là làm việc với những cái guild partner của game ha. Ok, và anh nói là anh thấy ở trong comment có một vài bạn hỏi về cái airdrop á, thì chắc là mình sẽ bàn sau về cái vấn đề này ha mọi người. Ok, so okay, so thanks for like a prep introduction about Puzzle Royales. And actually a lot of people and also myself really curious about the meaning that behind the and the story behind the name of Puzzle Royale. So could you share like what inspired your team to come up with the name Puzzle Royale? Yeah. So basically, when we were thinking of names for the game, we wanted something that was pretty familiar. So I'm sure people have heard of all kinds of games that have the word puzzle in the title, and a bunch of games that have the word royale in the title. Lots of these major games. And since we're going to be listing on the app stores, the iOS and the Google Play stores, we wanted a game that had like a familiar feel to people. So when they're looking at it, it kind of like feels like things that they're pretty familiar with. But also the story in the game revolves around this grander vision. So there's like a high king who ends up dying, and it turns out that him being in power was kind of like keeping the balance of the universe together. But with him dying, suddenly all of the universes are able to start colliding. So if you've seen the cinematic trailer that we put out, you know, there's like monsters invading through these portals, and then like mirror images of other heroes popping in through portals. So it's really signifying like how all of this chaos starts to emerge when this king dies. So the royale part of Puzzle Royale is kind of alluding to this like kingdom theme that's going on within the game as well. Oh, okay, cool. This is the first time that I have heard about the story behind Puzzle Royale. Even though that I play this game too much. Okay, thank you. Câu hỏi mà Alice hỏi Tim á, là một câu hỏi cũng khá là hay, và đây cũng là lần đầu tiên mà Alice được biết cái câu chuyện đằng sau luôn. Thì câu hỏi đó là thì chắc là mọi người cũng rất là tò mò về cái ý nghĩa, về cái câu chuyện đằng sau cái tên Puzzle Royale gì, đúng không? Thì không biết là anh có thể chia sẻ điều gì để truyền cảm hứng cho team thành lập nên cái game này, cũng như là có cái tên là Puzzle Royale hay không? Thì anh Nick để trả lời đó là thì chắc là mọi người cũng đã kiểu từng nghe về cái tên này cũng khá là quen thuộc rồi, đúng không? Thì cái tên mà Puzzle Royale là một cái tên rất là quen thuộc, và nếu như mà các bạn đã từng đến cái gọi là cái những cái cửa hàng ứng dụng ở trên điện thoại như là App Store hay là CH Play các thứ á, thì mọi người đã từng gặp rồi. Và mọi người sẽ thấy rất là nhiều trò chơi có cái chữ puzzle ở trong đó, hoặc là chữ royale ở trong đó, và cho nên là họ muốn cái sự quen thuộc này sẽ tiếp cận được mọi người và giúp cho mọi người sẽ nhớ được cái tên game hơn. Gọi là mọi người chắc là mọi người cũng biết, khi mà mọi người xem quảng cáo nhiều á, thì mọi người sẽ dễ nhớ đến cái tên của nhãn hàng, tức là khi mà mọi người cần tới cái đó thì mọi người sẽ, cái tên nó sẽ kiểu come up ở trong đầu mọi người liền. Ok, thì ngoài ra nữa là cái câu chuyện của cái game này á, xoay quanh cái câu chuyện nó sẽ quay quanh về cái chết của một cái vị vua, của một cái vị vua tối cao hơn, và người đang gọi là ngồi ở trên cái ngai vàng và giữ sự cân bằng của cái vũ trụ. Và khi mà anh ta chết á, thì kiểu mọi thứ nó trong cái thế giới đó nó tan rã, cái thế giới gọi là Rania, right? Ravnia, yep, you're saying it right. Ravnia, yeah. Thì cái thế giới Rania nó tan rã ra, và cái vương quốc thì nó bị xâm lược từ những cái vũ trụ khác, và cố gắng giành lấy cái ngai vàng đó và kiểm soát cái gọi là cái sự cân bằng ha. Và đó là lý do, cũng là lý do vì sao mà cái chữ có cái chữ Royale ở trong cái tiêu đề đó, ở trong cái title đó. Thì ngoài cái yếu tố là chiến lược á, thì họ còn có bao gồm cả cái phần là Seven nữa. Seven nữa là cái match 3 đó mọi người. Ok, mình nói Seven thì nghe nó hơi trừu tượng chút xíu, nhưng mà ok, mình sẽ nói là cái match 3 nha mọi người. Ok, so ZM, do you want to add on anything? No, I think he covered mainly everything. Yeah, so everything he said is good. Okay. Oh, hi Justin, you're back. Hey, Justin. Justin. Oh, hi, some Can you guys hear me? Yeah, we can hear you really now. well. Awesome. We're And trying the to give it camera is so another clear. go.
The rain slowed down a little bit, so I'm hoping we're good to go now. Oh my God, Fingers thank God. crossed. Yeah. Okay, so actually that we are at the second question of the first section. Yeah, and like Nick just helped me to answer like so that I know the story behind of the Puzzle Royale. So I will tell you later about a story. Oh no, it's all good. I was backstage listening the whole time. Oh really? Okay, cool. So Yeah, I don't have to tell you again. So cool. Yeah. So yeah, this is your stage. So yeah, go ahead. Justin. Awesome. Well, I'll first say I love the name, guys. I think it definitely hits the spot with, like you said, having that familiar feel. Like the minute that you see the branding and you read the name, it feels like something you're already familiar with. And I think that that's huge, especially in this space where we're trying to onboard gamers specifically, or people that are used to these types of games. We're trying to onboard them into the blockchain space. So giving them something that they're more familiar with already just takes down another barrier and just makes it easier to onboard new users. So I think really solid choice in terms of the branding and the name. All right, so we'll move to our second question here. The community would like to know if you can share a little bit more about the roadmap of the project for 2022, and what is Puzzle Royale's top priority for Q2 and Q3 and moving into the rest of 2022. Yeah, so maybe I'll share that. So basically, I think for Q2 of 2022 will be like super important, because right now, so we have the Match Madness competition going on right now, and when that ends, we are gonna be actually doing our NFT drop, and then after the NFT drop, we'll be launching the actual game. So after the NFT. After the game launch, balancing is really important to the game. So that we are launching with 27 heroes at the start. So we don't want one hero to be like overly strong as compared to like another hero. So we will really need to balance the game and make sure that everyone's like on a fair playing ground. Yep. And then for Q3 and beyond, we'll be working with like integration with Solana, adding in-game clans so people can do ratings, and then we also will be doing different like collaborative ratings and different more other NFTs to come. Cool. Okay. So yes, I will take a minute to translate. Thì câu hỏi lúc nãy mà Justin mới chia sẻ là mới hỏi là không biết là team có thể chia sẻ về cái roadmap, cái lộ trình sắp tới của game trong năm 2022 và những cái gọi là ưu tiên hàng đầu nào của Puzzle Royale trong quý 2 và quý 3 là gì hay không? Ok, thì anh Jimin đã chia sẻ là trong cái giai đoạn sắp tới này, quý 2 này sẽ cực kỳ là quan trọng luôn, đặc biệt là cái tháng 5, tháng 6 tháng sắp tới. Ok, thì là họ dự định nó sẽ như mọi người đã biết, nếu như mọi người có follow cái tin tức của Puzzle Royale ở trên những cái nền tảng social thì mọi người biết là họ sẽ bán NFT vào khoảng giữa tháng 5 này. Ok, và mọi người có thể trade ở trên marketplace các thứ, và sau đó thì họ sẽ cho ra mắt game chính thức. Ok, và chắc maybe là vào khoảng tháng 6, giữa tháng 6 sẽ ra game chính thức. Và game sẽ có trên cả iOS và Android. Ok, và bạn nào mà muốn chơi trên máy tính thì chắc là mọi người phải tải giả lập về chơi. Ok, và họ sẽ cố gắng trong khi mà game ra mắt rồi đó, thì họ sẽ cố gắng làm sao để mà cải thiện cái game, cân bằng được cái game để cho gọi là hạn chế được cái lỗi càng ít càng tốt. Ok, về trong quý 2, quý 3 và họ sẽ cố gắng gọi là cải thiện game, cũng như là cho ra mắt thêm những cái gọi là anh hùng, cho ra mắt thêm những cái hero đó để mà mọi người có thể luôn cảm thấy không bị nhàm chán và luôn cảm thấy thích thú với game. Ok, và ngoài ra thì trong quý 2 và quý 3 đó thì họ cũng sẽ cố gắng làm việc để mà có thể tích hợp được trên Solana. Ok, và họ sẽ kiểu add thêm một số cái gọi là cái clan, cái clan mình không biết dịch ra tiếng Việt, cái clan là kiểu như thế nào, kiểu giống như là một cái gia tộc hoặc kiểu như một cái clan ở trong game để mà mọi người có thể cùng chơi với nhau trong một cái chế độ chơi mới mà họ sẽ phát hành sau đó, gọi là raid ha mọi người, đấu boss raid. Ok. Yeah, I think that's enough for information for everyone. All right, awesome. Thank you, Alice. Nick, did you want to add anything in there in terms of what you guys have planned for 2022, or did ZM pretty much cover everything there? Yeah, Zibin definitely hit the major things. I mean, really, the only other thing I'd mention is just a real focus on the balance of the economy. So, with the game launching in this quarter,
we really want to make sure that, you know, the game is something that's stable, so that way everyone's playing is having a fruitful experience in both a gameplay perspective, but then also from the economy side as well. So lots and lots of heavy focus on making sure the economy is good for everybody. So, can you share a little bit like about the economy? Like, Yeah. will there be any token launched with the game? Yeah. Actually, yeah. So basically, from the initial launch of the game, our utility token will be launching. So it's Mm. called Puzz, and that'll be the token that folks are earning. So as they go through the different game modes, there's the campaign mode, which is like a story mode. So the story elements that I was alluding to, you kind of get introduced to this as you're going through the campaign. You'll be introduced to certain characters, meet the certain villains, learn, you know, what the grander story is within the game. So you'll be earning Puzz as you complete missions in the campaign mode. But then separately, there's an endless tower mode, which is basically it's like a roguelike kind of game where you're constantly going up a tower. So every level has a different level of difficulty. And as you progress through that, you'll also be getting the utility token by completing those games. And then finally, there's the PvP mode, which is, you know, the traditional style where you'll take your team into the PvP arena, and based on your rating within there, at the end of every season, folks that are high in the PvP ranks will also get big rewards with the utility token. So Mm. eventually, we'll be having a governance token as well, but initially for launch, it'll just be the utility token. Okay, I got it. Thank you, Nick. Lúc nãy Alex có hỏi thêm, tại vì anh Nick muốn add on thêm một chút xíu, đó là anh Nick nói là thì đương nhiên là trong sắp tới là khoảng thời gian rất là quan trọng, tại vì là họ sẽ ra mắt game chính thức luôn, cho nên là họ sẽ cố gắng làm sao để mà cân bằng cái game hết sức có thể, và sẽ cố gắng để cho cái game nó stable, nó ổn định. Ok, và song song đó thì họ cũng sẽ, khi mà game ra mắt á, thì đương nhiên là cái token đầu tiên cũng sẽ ra mắt theo luôn, đó là cái token ở in game gọi là Burst PUZZ, right? BUZZ is correct, yeah. Thì cái token đầu tiên đó nó sẽ ra mắt chung với lại game luôn, sẽ ra mắt khi mà game ra mắt thì cũng sẽ có token nó ra luôn, và mọi người có thể kiếm được cái token đó thông qua việc chơi game. Thì mọi người biết đó là trong game sẽ có 3 chế độ đấu chính. 3 chế độ đấu chính thứ nhất đó là kiểu campaign sẽ là đấu kiểu dạng PvE. Ok, là mọi người sẽ đấu với máy, là thì chủ yếu là mọi người sẽ, cái chế độ đó mọi người sẽ giúp mọi người khám phá cái câu chuyện về Puzzle Royale như thế nào, và nó sẽ cũng khá là đơn giản để mà chơi, và mọi người dạng như là hoàn thành nhiệm vụ hàng ngày, và mọi người sẽ có được cái token đó. Cái thứ hai đó là cái Endless Tower. Endless Tower thì nó là cái chế độ chơi thứ hai, cũng là đấu PvE luôn. Thì nó dạng giống như là nó là một cái tháp, và mọi người sẽ leo lên từng cái gọi là từng cái bậc một của cái tháp đó, để mọi người leo lên và mọi người giành được phần thưởng của mình. Thì phần thưởng cũng là cái token burst luôn. Và còn cái chế độ đấu cuối cùng đó là cái PvP, là mọi người sẽ đấu với lại những người chơi khác. Thì khi mà mọi người đã tự tin cái khả năng gọi là cái line up của mình, tự tin một cái line up của mình, mọi người có thể đi chiến đấu với những người chơi khác và mọi người giành phần thưởng. Thì cái phần thưởng này nó sẽ dựa vào cái MMR, tức là cái khi mà mọi người chơi thì nó sẽ có cái điểm xếp hạng MMR á, thì đó, nó sẽ dựa theo cái điểm đó để mà nó thưởng cho mọi người, game sẽ thưởng cho mọi người cái token. Và trong cái chế độ này thì mọi người còn được thưởng, ngoài cái token in game thì mọi người còn được thưởng cái token quản trị của game nữa, đó là cái Royal. Yeah. Và cái đồng Royal thì sẽ ra mắt sau ha mọi người. Okay. All right. So we're going to go ahead now and move into our pre-selected questions from the community. But before we do that, I just want to remind the community, everybody here in chat right now, that we're going to have 5 pre-selected questions. And then after that, we're going to go into live questions. So if you guys have any questions for the team that you want to ask, please do drop them in the chat. And if your question is selected, we're going to award 10 USDT to up to 10 people, so $100 in USDT, and up to 5,000 BBP points as well. I saw somebody ask questions about merch. I think it was Edison asked a question about merch. You guys can use BBP, which is bamboo points, in our Discord to actually purchase merch. So there's a chance to get some BBP and some USDT if your question is selected. So do drop those good questions in the chat, and we'll pick a couple in a little bit. So let's go ahead and get to our first question. Actually, Alice, do you want to go ahead and translate that? Yeah.
Ok thì anh Justin mới nói là ok bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị đi qua cái phần thứ hai của buổi em ngày hôm nay, đó là những câu hỏi được chọn trước từ cộng đồng ha. Thì anh muốn thì Justin có nhắc mọi người đó là mọi người hãy ý là sau cái phần này thì chúng ta sẽ tới cái Q&A session, cho nên là mọi người hãy đặt câu hỏi ở đây, đặt càng nhiều câu hỏi càng tốt, câu hỏi nào cũng được, hóc búa cũng được, dễ cũng được, nói chung là bất cứ thắc mắc nào của mọi người cứ đặt câu hỏi, và những câu hỏi nào được chọn thì mọi người sẽ được nhận phần quà, đó là USDT và PPP. Thì PPP là gì? Lúc nãy có một bạn hỏi là bạn Edison or anyone, I don't remember the name, sorry. Nhưng mà hỏi về cái merch của Ancient8 thì có thể mua được hay không, những cái quần áo nón các thứ có thể mua được không, thì mọi người có thể mua những cái phụ kiện đó của Ancient8 bằng cái điểm PPP ha mọi người. Okay. All right. So our first question from the community is from I think it's pronounced Tik Anfo. And they ask, currently many games on the market have scholarship mechanisms for those who can't invest much in the game, such as Axie Infinity, Cyball, Peg Axie, etc. Does Puzzle Royale have any plan for scholarships in specific and for gaming guilds in general? Yeah, I can answer that, and it's 100% a great question because obviously scholarship programs within crypto games is a really important piece to increase the accessibility for all the players, folks that aren't able to jump in and purchase some of these like really expensive NFT projects. Scholarships are super helpful. So yeah, day one of the game, we will be supporting scholarship programs. So very similar to Cyball, since I saw that was mentioned. There'll be like a loaning system on the marketplace website. So all you'll have to do is when you go to the website, if you ever want to list any of your own NFTs to be able to be rented, you would just go ahead onto the website, click the heroes that you'd like. You can set the percents as far as the the ownership stake there, so you can see who's going to be getting what percents. And then also from a guild tooling perspective, we have a whitelisting feature, so you can just ensure that the people within your guild are the only ones able to get access to those NFTs as well. So having very easy management of the scholarship program is something that we definitely wanted to make sure was in for day one. So for folks that were actually tracking our game, trying to figure out when we were releasing, we were saying some dates that were earlier in the past, but getting this scholarship feature in was something we really, really wanted to do for our initial launch. So we've been delaying up until now to make sure we have it. Okay, cool. Thank you, Nick. So I will translate to the community. Thì câu hỏi đầu tiên mà được hỏi từ cộng đồng đó là một câu hỏi đến từ bạn theo Alice đọc không biết là đúng hay không, là thích ăn phở. Thì câu hỏi đó là hiện tại thì các game trên thị trường đều có cái cơ chế là scholarship, tức là kiểu học bổng thôi, dành cho những bạn không có đủ vốn để mà đầu tư vào game như là Axie Infinity hay là Cyball. Tại vì những cái game này ban đầu rồi mọi người phải bỏ ra một cái vốn không nhiều thì cũng sẽ không ít thì cũng nhiều ha. Và không biết là Puzzle Royale có hướng phát triển nào dành cho các scholarship nói riêng và các gaming guild nói chung hay là không. Ok thì anh Nick để trả lời đó là khi mà game ra mắt thì họ sẽ gọi là hỗ trợ 100% cái scholarship luôn, và các bạn có thể gọi là đặt cái tỷ lệ phần trăm cũng như là cái thời gian giữa người sở hữu và người kiểu như đi thuê. Ok, và mọi người gọi là có thể tự set up phần trăm với nhau các thứ. Và những cái thường những cái guild mà có hợp tác với lại game thì thường là họ sẽ mua khá là nhiều NFT cũng như là những cái gọi là có invest khá là nhiều, cho nên là những cái guild nó sẽ sở hữu rất là nhiều NFT, và mọi người và những cái guild thường sẽ cho thuê lại và gọi là có những cái học bổng gọi sang hơn một chút, thì là học bổng, nhưng mà bình thường thì mọi người sẽ hiểu theo cơ chế là cho thuê cho mọi người mượn để mọi người chơi nó. Ok, chơi game, sorry mọi người, để mà mọi người có thể dùng để mà chơi game và mọi người có thể earn từ cái việc đó luôn. Và họ cũng biết thì là học bổng đóng một cái scholarship đóng một cái vai trò rất là quan trọng trong cái việc là họ có thể thu hút được nhiều người chơi tới hơn. Tại vì mục tiêu của họ là gọi là reach out, có thể là tiếp cận được càng nhiều người chơi càng tốt, ngay cả những người mà không biết về crypto là gì. Thì do là game họ sẽ cố gắng là mang cái game này lên trên những cái giống như là App Store hoặc là Self Play các thứ, Google Play đó. Thì cho nên là có những người ngoài kia người ta không biết gì về crypto hết, thì khi mà chơi những cái game mà earn như thế này thì họ sẽ không biết kiểu MetaMask là cái gì, làm sao để rút tiền ra các thứ. Cho nên là những cái gọi là scholarship sẽ hy vọng là sẽ giúp được họ rất là nhiều trong việc là không cần phải nạp tiền vào ban đầu, tức là họ sẽ cảm thấy là mình chơi cái game này mình không cần phải bỏ ra cái gì hết cả, và họ sẽ gọi là mạnh dạn để mà chơi game hơn.
Okay, còn nếu như mà mọi người tưởng tượng nếu như mọi người không biết gì về crypto mà chơi một con game mới đầu vô, nghe đó là kiểu như là mọi người có thể chơi để mà kiếm tiền từ game đó, nhưng mà ban đầu mới đầu vô game mọi người phải bỏ tiền ra thì mọi người cũng khá là sợ, đúng không? Thì cái học bổng này sẽ giải quyết cái vấn đề đó của cái game này. Okay, và Nick, actually I have a little question in this part, like Yeah. like do we have to own any NFT to start the game? Yeah, that's a great question. So the good news is that no, you do not need to own any NFTs if you would like to play. So when the game is listed on the app stores, you'll be able to go through like the tutorial section in the first 13 levels of the campaign without purchasing any NFTs whatsoever. So it's really like a great way to get people introduced to the game to understand, like, what is it? Do I like it? Is this something I actually want to invest in or not? And then from there, that is when there is an NFT requirement. But the good news is that there's only one NFT requirement to start playing beyond that initial 13 levels. So with one NFT, granted, your team might not be the best team in the world since you only have one NFT, but but that is the only initial investment that would be required to actually play like the full game from there. And the goal from our perspective is to make even the pricing of the NFTs from a public sale perspective relatively low, so that way as many people can get in on the fun as possible. Okay, I got it. So, thì Alex có hỏi thêm anh một câu hỏi nho nhỏ, đó là không biết là mình có cần phải có NFT, ý là có giữ ít nhất 1 hay là 2 NFT gì đó để mà có thể bắt đầu chơi game không? Thì anh bảo là tin vui đó là chúng ta không cần phải sở hữu NFT để mà có thể bắt đầu chơi game ha. Tức là thì khi mà game có mặt ở trên cái App Store hay là những cái Google Play á, mọi người tải về thì mọi người sẽ bắt đầu khám phá cái game thông qua 15 cái ải, mình gọi là 15 cái ải ở trong cái campaign mode. Thì sau khi mọi người vượt qua 15 cái ải đó xong đó thì mọi người đã có thể bắt đầu gọi là sở hữu bắt đầu có NFT và mọi người chơi. Thì nếu như mà mọi người muốn earn đó thì mọi người chỉ cần sở hữu ít nhất là một NFT là mọi người chơi và mọi người bắt đầu có thể chơi và earn nhé. Ok, và thì cơ bản thì ban đầu game nó sẽ là free to play. Ok, cho nên là mọi người có thể về kiểu cho ba mẹ người nhà mình chơi thử luôn cũng được. Ok. Yeah, that's a very cool about the game I want to know. Thank you, Nick. Of course. Awesome questions. Yes, so we're going to go ahead and get into the next one here. We have this question from NH_Quinn, and they ask, I'm currently playing the demo version of Puzzle Royale on the website and also take part in the Match Madness tournament, and I can't see any earning mechanism. How can I earn from playing this game? Yep, I'll take that question. Yeah, that's a great question. So right now, the demo version of Puzzle Royale, it's basically just to give players a taste of like how the gameplay works and how the game is played. So and some of the heroes available. So right now, if you play the game, you'll realize that there's only 10 heroes available. But when we launch the game, we'll have a total of 27 heroes. And when the game is launched, like officially launched, you can earn our utility token, so Puzzle Royale coin or Puz for short, by completing campaign levels, climbing the endless ladder, and players can basically compete in PvP battles and also progress through the ranks and earn even more rewards as well. So for the demo, we created like mini modes of like these few levels so that players can get a taste of what the game is like in the future. Okay, thank you Zian. Thì câu hỏi tiếp theo đó là một câu hỏi đến từ bạn Queen, NH Queen. Thì câu hỏi đó là hiện tại thì mình đang chơi Puzzle Royale phiên bản demo ở trên cái website chính thức và cũng tham gia vào cái campaign là cái Match Madness Tournament luôn, nhưng mà mình không thấy cái cơ chế earn của game như thế nào hết, thì không biết là làm sao để mình có thể earn được từ game này đây. Ok, thì câu hỏi này là Jimin để giúp mình trả lời, đó là hiện tại thì cái phiên bản demo của game, cái phiên bản mà mọi người đang chơi ở trong cái Match Madness Tournament chỉ là kiểu một cái bản demo cho mọi người chơi để mọi người trải nghiệm được cái game nó sẽ là chơi như thế nào và nó sẽ kiểu kết hợp RPG vào làm sao, và mọi người sẽ chơi match 3 đó kết hợp với RPG vào như thế nào, và giống như là mọi người sẽ biết được kiểu cái game nó hoạt động ra sao, và khi mà game ra mắt thì mọi người kiểu chỉ nhào vào và chơi thôi. Và đương nhiên là khi mà chơi bản demo thì mọi người sẽ không kiếm được bất kỳ một cái token nào hết ha, tại vì đây là bản demo mà.
Ok, và khi mà trò chơi được phát hành chính thức, game được phát hành chính thức thì như lúc nãy mình có nói ở phía trên đó, thì các bạn sẽ kiếm được cái token là burst bằng cách là gọi là hoàn thành những cái nhiệm vụ hàng ngày, hoặc là những cái ở trong cái campaign mode, hoặc là những cái chế độ ở trong cái endless tower. Ok, và bên cạnh đó thì cái PvP, cái chế độ PvP á, khi mọi người tham gia vào thì mọi người vẫn có thể kiếm thêm đồng token quản trị của game nữa. Ok, và đương nhiên là khi mà mọi người leo lên cái răng càng cao, hay là mọi người vượt qua được càng nhiều ải, thì cái phần thưởng mọi người nhận được sẽ càng cao. Ok, và nhắc lại một lần nữa thì là về cái bản demo lần này á, thì họ tạo ra những cái phiên bản trò chơi nhỏ của những cái chế độ này, tức là nó na ná thôi, chứ nó không phải giống 100% với lại cái phiên bản thật ha mọi người, nó chỉ na ná với cái phiên bản thật thôi. Đó, cho nên là mọi người yên tâm là những cái công sức của mọi người bỏ ra chơi trong khoảng thời gian vừa rồi tham gia vào cái matchmaking tournament này chắc chắn sẽ được đền đáp. Và Alice biết là cái phần thưởng của cái tournament này thì không hề nhỏ, và Alice nghĩ là hầu như là ai cũng sẽ nhận được phần thưởng từ cái tournament này luôn á. Cho nên là mọi người đừng lo nếu mà mọi người đã tham gia vào nha. Yeah, okay. That's my part. So Nick, if you wanna add on anything. No, I think that's pretty good. I think we beat that question up good. Cool. Awesome. So we'll get into the next one. So this next question here is from Baron3197. And Baron asks, I can see in your white paper that there are 2 ways to create a new hero, which is summoning system and the fusing system. Can these systems help to prevent inflation in Puzzle Royale? Yeah, I'll take that one. So yeah, that's actually extremely important for us, and kind of why we adopted this new model of trying to get minting NFTs, as well as not going with the traditional breeding system. So I'm sure everyone is extremely familiar with breeding when it comes to these games, and that's like the typical model. Our model is that we replaced breeding with the summoning system. So instead of requiring 2 existing NFTs and then making them breed to make another one, our game, you'll just be able to do a summoning, which is basically going to the website and minting NFTs directly without any prior ownership being required to do that. So this is a way for, again, that accessibility feature. So really making sure that players are able to just get more NFTs if they want NFTs without having to go through the hassle of the breeding process, which we find creates a big bloat of NFTs in the market. You end up having a situation where there might be, hundreds of thousands of NFTs, or like tens of thousands of NFTs, and a huge percentage of them are not being used because maybe they're low value, or there's nothing really else to do with them once they're out of breeding. So in this game, we created the fusing system to kind of counteract this. So if you have some unwanted NFTs, instead of potentially renting them out to other players, you could actually fuse 2 of them together to try and get a stronger one out of the process. So this is actually like an NFT burn mechanism. So inflation is definitely something that we plan to have like pretty tight control of when it comes to the NFT market. And the nice thing is that, as Zimin mentioned before, since we're going to be releasing new heroes over time, maybe there'll be some exciting new hero that catches your eye, and you have a bunch of heroes that you don't necessarily want to use anymore, or you haven't been paying attention to in a while. You can start fusing those together in attempts to get the newer heroes as well. So definitely an important part of the entire ecosystem. Wow, that's so cool. And that's a really new mechanism about the game. I really like it. Ok, thì câu hỏi thứ 3 đó là một câu hỏi đến từ bạn Baron, và câu hỏi này khá là hay, và anh Nick rất là thích câu hỏi này. Tại vì kiểu đây là một cái điều rất là kiểu quan trọng, và anh rất là vui khi mà có người hỏi câu này ha. Thì câu hỏi đó là mình thấy trong white paper của dự án là có 2 cách để mà tạo ra một cái con hero mới, đó là summoning, tức là triệu hồi, và fusing, tức là hợp nhất. Thì liệu rằng 2 cái cách này có giúp giảm lạm phát nền kinh tế ở trong Puzzle Royale hay không? Ok, thì anh Nick có giải thích một chút xíu, đó là trong những cái trò chơi, những cái game khác, những cái game crypto NFT blockchain khác á, thì breeding là một cái phương pháp mà rất là nhiều mọi người thường sử dụng để mà tạo ra được một cái NFT mới, đúng không? Thì anh thấy đó là điều này rất là dễ dẫn đến cái việc lạm phát, như là cái bạn đặt câu hỏi này đã đề cập. Thì điều này thật sự sẽ rất là dễ để mà gây rối với lại cái gọi là cái nền kinh tế ở trong game, và nó sẽ gây ra một cái vấn đề, đó là kiểu hàng ngàn NFT được tạo ra, nhưng nó sẽ là giống như là bị làm loãng cái thị trường đi ha mọi người.
cho nên nó là cái hệ thống triệu hồi này sẽ giúp cho mọi người có thể đúc cái anh hùng, tức là đơn giản là mọi người sẽ đi mint các NFT, các NFT mới mà không cần phải mua NFT trước đó, đơn giản là mọi người sẽ đi mint ở trên cái nền tảng của game ha. Và họ sẽ gọi là giới hạn cái số lần mà mọi người summon, tức là số lần mà mọi người triệu tập. Ok, và họ sẽ giới hạn lại để đảm bảo rằng là cái nhóm hero đó nó sẽ không vượt quá cái tầm kiểm soát, và cái sự và gọi là game có thể ổn định, sẽ luôn ổn định và họ có thể kiểm soát được cái số lượng đó ha. Và một cái cơ chế bên cạnh summon nữa là cái cơ chế fusing, là cái mà mọi người sẽ gọi là hợp nhất. Thì khi mà mọi người có nhiều cái con hero khác nhau rồi mà mọi người kiểu giống như thấy cái con này nó phế quá hoặc là mọi người cảm thấy nó yếu quá, và mọi người thay vì mọi người sẽ bỏ hoặc mọi người sẽ bán đi, đúng không, thì mọi người sẽ có thể hợp nhất nó lại, tức là mọi người sẽ sử dụng một con và một con khác, hợp nhất nó lại, gọi là ghép nó vô và thành một cái con mới, một cái NFT mới, có thể là nó sẽ mạnh hơn hoặc nó sẽ có những cái skill gì đó mới. Thì cái cơ chế này nó sẽ giúp tránh lạm phát NFT ở trong cơ chế trong cái nền kinh tế của game ha. Và bên cạnh đó thì anh nói là gọi là mỗi một tháng hoặc là qua một cái gọi là một cái cycle hoặc là qua một cái chu kỳ nhất định nào đó thì game sẽ cho ra mắt thêm rất là nhiều hero mới, không phải là rất là nhiều nhưng mà họ sẽ cho ra lần lượt những con hero mới để mà giúp cho mọi người kiểu có thêm được những cái chiến thuật mới, và mọi người sẽ luôn cảm thấy hứng thú khi mà game sẽ luôn có những cái sự thay đổi, sẽ luôn có những cái sự update để cho mọi người sẽ có kiểu suy nghĩ thêm được nhiều chiến lược hay ho khác. Ok, và họ hy vọng là kiểu với hai cái hệ thống là fusing và summoning này á, thì họ cảm thấy khá là hài lòng về việc là họ có thể kiểm soát được là sẽ có bao nhiêu NFT ngoài kia, và nó cũng sẽ khuyến khích cho mọi người là sẽ gọi là khuyến khích mọi người là không gọi là tạo nên quá nhiều NFT làm cho nó bị loãng, mà mọi người có thể sử dụng những con mà mọi người không muốn xài nữa, mọi người hợp nhất nó lại ra một con NFT mới. Ok, cơ chế nó là như vậy thôi, và giá họ rất là thích, gọi là cũng khá là tự hào về cái cơ chế này mà họ đã tạo ra. Ok, yeah, I finished my part. Just in your note. Yeah, I see. All right, thanks, Alice. Yeah, I really love that, Nick. I think that it's really important that you guys have created a mechanic that is turning the NFT into a deflationary mechanic rather than an inflationary mechanic, which is obviously been a huge problem for other NFT games in the past. So I love that you guys have looked at that and then found a way to actually make it more beneficial to the economy. And summoning overbreeding is a little bit more PG-13 for the game as well. So that's cool. All right, awesome. So we're going to go ahead and get into question number 4. And who is this question from? Actually, I'm not sure who this question is from, Alice. So we might need to take a look. Yeah, we might need to take a look and see who the question came from. But anyway, the question is, what does Puzzle Royale plan to do to attract more users in the upcoming time? How do Puzzle Royale aim to create a strong and diversified community? Yep, so I'll take that question. So we have been working with partners that's covering a broad range of places across the globe to get Puzzle Royale's name out there. Like for example, in Vietnam, we are working with Ancient8. In the Philippines, we are working with Avocado. In Brazil and other places, we have other partners. And in our demo, we do track these metrics to see like which country our players are coming from. And something that's surprised us is that basically, I think our highest player count is actually coming from Brazil as well. So that's something that was surprising to us. And this is where like the right partnership will help. So because of the strong support from Ancient8 guilds like Ancient8, we were really able to connect with different communities and bring them to the Puzzle Royale family. And from the matrix of the Match Madness tournament, we can actually take a look at where else we need to focus our marketing efforts on. So like for example, Brazil is like a strong country that we haven't really done anything major in. So maybe we need to find a partner in Brazil to help us do something there. Wow, that's so cool. I thought that Vietnamese will be the biggest community, but Brazil is more than us. Really? Yeah, surprisingly, I was very surprised too. Oh wow, cool. Well, that's surprising.
Ok, thì cái câu hỏi thứ tư đó, một câu hỏi không biết là đến từ bạn nào, nhưng mà ok, mình sẽ tìm ra cái người là câu hỏi này sau nhé. Thì câu hỏi thứ tư đó là một câu hỏi đó là về kế hoạch để mà thu hút thêm nhiều người chơi trong tương lai của Puzzle Royale là gì, và làm sao để mà dự án có thể tạo ra một cái cộng đồng đông đảo người chơi hơn và đa dạng thành viên hơn. Đó thì anh Jimin đã giúp tụi mình trả lời câu hỏi này, đó là đội ngũ của team đã cố gắng làm việc với rất là nhiều đối tác đến từ khắp nơi trên thế giới, gọi là toàn cầu luôn ha, và cố gắng là đưa cái tên là Puzzle Royale có thể đi ra ngoài thị trường ngoài kia. Và trong cái bản demo thì là họ có gọi là họ có một cái công cụ để mà xem xét những cái chỉ số, để mà theo dõi những cái chỉ số, thì họ biết được là có được những người chơi đến từ những cái khu vực nào ở trên khắp cả nước, sorry mọi người, trên khắp mọi nơi trên thế giới. Và điều này thì sẽ giúp họ biết được là ở những cái cộng đồng nào, ở những cái nước nào gọi là thích cái game của họ nhất, và họ sẽ tập trung nguồn lực để mà cải thiện, để mà hỗ trợ xây dựng một cái cộng đồng của mình ở những cái nơi đó nhiều hơn. Ok, rồi ngoài ra thì có một gọi là họ cũng rất là cảm ơn sự hỗ trợ rất là mạnh mẽ và rất là nhiệt tình đến từ những cái guild như là Ancient8 là một trong những cái guild mà họ rất là thích, và bên cạnh đó thì còn những cái guild khác nữa như là Avocado hay là like GGG ha mọi người. Và rất là bất ngờ đó là họ có một cái cộng đồng rất là lớn và thích chơi game của họ đến từ Brazil mọi người. Đây là một cái thông tin rất là bất ngờ, và cộng đồng nó khá là lớn, và họ cũng sẽ dự định là cố gắng phát triển thêm cái nguồn lực. Họ sẽ cố gắng để thêm nhiều nguồn lực ở trong cộng đồng Brazil, và giúp cho game có thể kết nối với lại những cái người ở đó, và cũng như là gọi là họ sẽ cố gắng direct, không hẳn là direct, gọi là cố gắng đem cái cộng đồng của từ những cái guild đó, từ những cái nơi đó đến vào trong cái đại gia đình Puzzle Royale. Ok, và từ đó thì cái đại gia đình sẽ càng ngày càng lớn mạnh hơn và sẽ càng ngày càng đa dạng hơn. Ok, và Alex cũng khá là bất ngờ khi mà gọi là cái số lượng người chơi game đến từ Brazil nhiều hơn cả Việt Nam luôn, và họ cũng khá là bất ngờ về cái số liệu này ha mọi người. That's my part. Go ahead, Justin. Awesome. Yeah, that's really exciting, guys. Actually, to hear that Brazil is your leader in the market right now. Because I think in this past year with play to earn games going crazy, it's mostly been the Southeast Asian market that has taken up a high percentage of the players. So to see another emerging market from South America coming into the space, that's actually really exciting, because that's really showing that there's big time growth happening. So it's awesome to hear that. All right, so question number 5 is coming from Leo Love 2. And Leo asks, what is your biggest obstacle? Many projects look great only on their white paper and roadmap, but face many difficulties when trying to implement the project's mission and end in failure. How does Puzzle Royale overcome every obstacle in its project development? Tough question. Yeah, no, and it's a good one. And I think really the strength of the team is probably one of the biggest things that I can always point to when it comes to how do we get through adversity and problems as we go through. We have a really tight group of key members that we do all of the conversations live. I don't get any sleep because me being based in the US and a lot of the team being based on the other side of the world, we're having meetings at like 3 a.m. my time or 5 a.m. my time. But it's important, I think, just to make sure that we're always talking to each other and making decisions that are the best for the game and the community as we go forward. But then beyond all of that, like some of the struggles that we run into. So, we talked about the summoning and the fusing systems and how they're kind of like a newer concept to the crypto space. And with introducing something new like that, I think there's an onus on the team to do a little bit of education to help players understand, like, why did we go with these systems? How are these systems beneficial? Like, how come I can't breed my heroes like I can in other games? Like, what's that about? So that's definitely something that we have to spend some time on, is just, educating everyone on like why this process is what we feel is advantageous, at least for our game. But then beyond all of that, really, it's just the roadmap side of things. Like, ever since we've gotten closer and closer to development, to deployment, we've had so many more ideas come in from our partners, from like the team ourselves. Like our internal roadmap is like extremely long as far as ideas that we have, but like putting things formally on the roadmap as far as things that we actually will plan to deliver is a much tighter thing, and really just trying to make sure that we're focusing on the key elements that we want to deliver and do those really well.
and like, you know, try and quiet the noise of all the cool things that we could be trying to do and just focus on the things that we know that we're going to do. So just prioritization in general, just making sure we're working on the right stuff. Ok, thank you Nick. Câu hỏi thứ 5 là một câu hỏi cũng khá là hay để mà Nick cũng như là Tự Ngũ có thể chia sẻ về cái quá trình làm việc của team ha. Thì câu hỏi thứ 5 đó là trở ngại lớn nhất của dự án là gì? Và có rất là nhiều dự án với cái white paper cũng như là cái roadmap kiểu rất là hoành tráng luôn á. Nhưng mà kiểu gọi là họ sẽ gặp khá là nhiều khó khăn để mà thực hiện những cái mục tiêu mà họ đã đề ra ở trong cái dự án đó, và kiểu có một số cái thì sẽ dẫn đến kiểu thất bại. Thì không biết là làm cách nào để mà Puzzle Royale có thể vượt qua các trở ngại họ đã gặp trong cái quá trình phát triển game của mình. Ok, thì anh Nick đã có chia sẻ đó là gọi là Puzzle Royale đang kiểu giống như là đang áp dụng một cái cách tiếp cận nó ít hơn thông thường so với lại cái kế hoạch ban đầu mà họ đưa ra. Và đương nhiên là sẽ có rất là nhiều câu hỏi tại sao họ lại làm như vậy, và họ quyết định là làm theo những cái cách mà gọi là follow theo cái roadmap thôi ha. Và cái họ có một cái gọi là cái struggle, một cái không phải là trục trặc, một cái gọi là cái vướng, cái chướng ngại một chút xíu ở cái chỗ đó là cái việc mà cái hệ thống mà summoning là cái hệ thống triệu hồi và hợp nhất á, thì nó gọi là khá là mới với lại những cái người chơi, và kiểu thường mà những cái gì mới á, thì nó kiểu sẽ rất là kiểu đáng sợ và nó sẽ làm cho mọi người e dè hơn họ một chút xíu về cái đó. Thì họ đang cố gắng làm sao để mà có thể gọi là hướng dẫn, có thể gọi là educate, có thể hướng dẫn cho mọi người về việc là tại sao đây là một trong những cái hệ thống, một trong những cái phương pháp nó rất là đúng trong tương lai, và nó thực sự rất là có lợi cho cả người chơi và dự án nói chung thôi. Và ngoài ra thì họ cũng biết là có rất là họ phải nói thật đó là kiểu có rất là nhiều cái idea đến từ kiểu những cái partner, cũng như là gọi là họ rất là nhiều mong muốn đến từ partner của họ luôn, kiểu giống như là cả một bầu trời idea cái thứ luôn. Nhưng mà để mà làm được thế thì nó không phải là chuyện đơn giản, cho nên nó là cái việc là cái thách thức đó là họ làm sao để mà có thể đảm bảo cái việc game sẽ luôn ổn định, cũng như là cái nền kinh tế và cái trải nghiệm trong trò chơi sẽ luôn ổn định và mang đến những gì tốt nhất cho người chơi ha. Và họ cũng gọi là cái điều chính nhất mà họ làm với một cái tư cách là một cái team, một cái nhóm, đó là họ muốn gọi là giữ chặt chẽ những cái thông tin, những cái ưu tiên trong nội bộ và tập trung vào những cái gì quan trọng nhất khi mà game được phát triển ra, và họ sẽ cố gắng làm những cái gì tốt nhất có thể để mà có dự án nó sẽ luôn vững mạnh, sẽ mang đến cho những cái người chơi một cái sản phẩm tốt nhất, một cái sản phẩm gọi là tuyệt vời khi mà họ có thể chơi trong nhiều năm, chứ không phải là chơi trong một khoảng thời gian kiểu tạm thời nhất định hoặc là cái trend nào đó thôi ha. Hy vọng là game sẽ có thể đi đường dài lâu hơn nữa và mọi người sẽ càng ngày càng dính vào game hơn. Ok, yeah. Awesome. I just want to say, Really sorry good. guys. Yep. Go ahead, Ziam. Oh yeah, a little bit distracted by the fireworks that's going on outside. Do you guys see that, or is it just me? I haven't heard No, it. I wasn't able to see it. Oh, okay. I saw you react to it, but I did not hear the fireworks myself. All right, yeah, great question, great answer as well. I do want to share that something that I think you guys have really working in your favor is with a lot of other games, they're really so reliant on the economy being strong, because the gameplay is rather new for a lot of these games, or the gameplay, in all honesty, is just not that great without the earnings opportunity. Something that you guys have an advantage is it's quite a proven game to be addicting and fun, and something that people like to play just for fun. And then adding earning mechanisms in there is obviously a cherry on top. But I think if the gameplay is good, it definitely gives an added layer of time to figure out the economy, right? Because all these games are trying to figure out the economies. It's such a new space. Everyone's learning from each other and figuring out tweaks that are making it better, and it's getting better every single day. But as long as you got the fun gameplay, it's always going to be a strong community of people that really enjoy the game for the game. So awesome. Can't wait to see what you guys do with it. And having a good team is priority and key number one for success. So hearing that you guys have a great team is really some bullish news. So
All right, so we're going to go ahead and wrap up now for the questions that were selected. And now we're going to go into live Q&A. So guys, remember, if you haven't already dropped a question, please do drop a question. If you dropped the question previously, please go ahead and copy and paste it one more time in here so we can see it fresh. And we're going to allow Nick or ZM, whichever one of you guys wants to go ahead and go first and scroll through and select a good question that you saw. And also feel free to ask your question, guys, in either English or Vietnamese, because Alice will also be able to choose a question in Vietnamese if you guys feel more comfortable typing in Vietnamese. So did you guys see anything, Nick or ZM, anything stick out to you as a question you'd like to answer? Yeah, I've actually kind of been jotting them down as I've seen them come flowing in. So Awesome. The one question that I saw was from Emmanuel Mangelinau. I'm probably butchering that name, and I apologize profusely. But I saw the question that talked about the demo. So they were asking, Epic, Rarity, and higher heroes seem to have very high base attack in the demo version of the game. Since the game is going to have PvP, how is matchmaking going to relate to hero rarity and balancing? And I picked this one specifically because I think that's probably the one thing in the demo that I don't want to say it's misrepresenting some things, but it's not obvious when you have just the 10 NFTs that we gave you how the system works with the hero rarity and then the tier parts that are on them. So basically, when it comes to hero rarity, the hero rarity, there's 5 of them. There's common, uncommon, rare, epic, and legendary. So each one of those different tiers basically has stronger abilities that they use in the game. So someone that, if you have a legendary NFT, for instance, its ability that it can use will be much stronger than like a common, for instance, and still even stronger than like an epic. But the stats on the heroes, like how much health it has, how much gem damage it does, those things are the same kind of across the entire board. So the stats aren't different, but the abilities are different. But where the stats do change is with all the tier parts. So, you know, in the world of NFTs, there's all the different variations that come on the heroes or the NFTs in general. So in our game, the different tier parts are the parts that determine the stats of the hero. So there's 5 different components that are on each NFT, and based on the combination of those that you get, your NFT will look different. Their attacks in game will actually look different, and their stats will be very different. So if you happen to have like a tier 1 helmet and a tier 5 sword with a tier 3 chest piece and a tier 2 earring, you can imagine all the different things. All of those correlate to different stat changes. So in the demo, there's, you know, just everyone has the exact same NFTs. So it's kind of hard to tell, you know, how is this legendary compare against this epic, because we gave you a very specific hero with very specific tier parts on them. So in the actual game itself, basically the easiest way to think about it is that rarity is the strength of their ability, and then the tier parts are the strength of their stats. So wanted to answer that one because I've seen that question a few times before, even in our own Discord. Okay. Did you guys hear me? Yep, we can hear you. Okay. Sorry, Nick, can you like say about the question again? Talk about the question again. I missed that. Or you can copy the question and pass in the private chat. Yeah. Here, let me pass that over. Yeah, thank you. There you go. Like a lot of question and it's just pop up, and yeah, I cannot see the question. Yeah, I've been jotting them down since we started, so some of these questions might be from like way back at the start of the live stream. Yeah. Awesome. And while Alice finds that question, I do want to remind the community, if your question is selected, guys, please do go into our Discord and send a message to one of the admins in the Discord if your question was selected, so that we can go ahead and get your reward after the AMA. Okay. Nick, is the question is like, may I ask what are the different type of NFTs? What are the characteristics to distinguish the rarity of each NFT? Is that a question that you answer? Yes, that was the question that I just answered. Okay. Okay, so cool. Thì ok mọi người, thì cái câu hỏi lúc nãy mà anh Nick lựa chọn đầu tiên đó, một câu hỏi đến từ bạn Long đẹp trai. Okay, here. Câu hỏi đến từ bạn Long đẹp trai đó là câu hỏi là
các thể loại NFT khác nhau, kiểu như là có những cái thể loại NFT khác nhau như thế nào và đặc điểm nào để mà phân biệt cái độ hiếm của từng cái NFT, và kiểu có thể nâng cấp NFT từ kiểu thông thường lên kiểu tốt hơn, VIP Pro hơn hay là không. Ok, thì anh Nick để trả lời đó là độ hiếm của hero á, thì thật sự ra ở trong cái bản demo mọi người đang chơi á, thì đó là một cái bản mà họ đã đưa cho mọi người 10 cái con hero mà nó rất là kiểu giống nhau á, và nó cái chỉ số cũng là giống nhau hết, không có gì khác hết, và cái tất cả mọi người đều có những cái con hero y chang nhau, là đều có legend hoặc là những cái con common cái thứ luôn, và những cái bộ phận của những cái con đó cũng giống nhau luôn, cho nên là không có kiểu rất là khó nói nó sẽ có khác nhau nhiều như thế nào, tại vì như mọi người biết đó là có khoảng 26-27 hero khác nhau, và mỗi một con hero tức là nó có độ hiếm từ common lên legendary rồi, đúng không? Tức là cái độ hiếm của hero sẽ có những cái cấp bậc đó, và bên cạnh đó thì mỗi một con hero nó sẽ có những cái bộ phận cơ thể khác nhau nữa, kiểu đầu, tay, chân hay cái thứ, thì mỗi một bộ phận đó nó lại mang đến một cái chỉ số khác nhau cho con hero đó nữa, cho nên nó là một cái con hero thì chúng ta có thể gọi là phân biệt cái độ hiếm của nó, phân cấp cái độ hiếm của nó dựa trên hai yếu tố. Thứ nhất là về cái độ hiếm thông thường của nó là common hay là legendary, thứ hai nó là về những cái bộ phận trên cơ thể của con hero đó là tay chân cái thứ, và những cái chỉ số đó cũng sẽ ảnh hưởng theo ha. Đó thì cái demo thì hero nó khá giống nhau cho nên cũng khá là khó nói, cho nên là hy vọng là khi mà game chính thức ra mắt thì mọi người sở hữu cho mình một con hero, một con NFT khác nhau, thì lúc đó thì kiểu gọi là sao ta, mọi người có thể tự định hình được cái độ hiếm của nó như thế nào. Ví dụ như có thể là một bộ phận này cái tay của nó là một cái tier 3 đi chẳng hạn, còn cái chân của nó hay là cái đầu của nó chỉ là tier 1 thì nó cũng sẽ có cái độ hiếm khác nhau đó, cho nên là chỉ số nó sẽ thay đổi khá là nhiều khi mà game chính thức ra mắt không mọi người. Okay, Nick. I just translate everything that you said to the community. Perfect. Thank you. Awesome. Thank you, Alice. Yeah, all right, maybe CM, did you see one there that you like? Yeah, maybe I'll have a crack at another question. So, a question from Go D Roger. So it says, does the Puzzle Royale project plan to deliver more features to rent, auction NFTs, or have scholarships for your game who is suitable for people with no capital or anything? Yeah, so basically, like Key mentioned just now, we will have a scholarship program at the start when we launch the game. Yeah, and auctioning is something that is really interesting that we want to think about. So, like for example, basically in our game, when you fuse and merge different heroes, right? And then let's say if you get like super lucky, and then you get like one hero that's like super, that's like rare and like super high tier heroes. So maybe a player will be tempted to auction it off, and that's something that we want to build into our game in the future. So definitely auctioning, it's something that we want to do in the future as well. And then for the scholarship question wise, we do have a scholarship program, as Nick mentioned, and then we will, when we launch the game, we will definitely be a community scholarship is something that we are actively thinking about as well. So that is something that we might be doing as well. So you guys can not just get scholarships from games guilds itself, but if you guys are like, let's say, actively participating in the Puzzle Royale community Discord, we will essentially reward the community members with scholarships as well. Okay, thank you, ZM. Can you I lost the question again. Can you ask the sure, question in the no private worries. chat so that sorry mọi người ha, thì cái câu hỏi lúc nãy mà Jimin đọc Alice bị miss mất, nên là không biết là câu hỏi đó đến từ bạn nào, và cái gọi là cái full câu hỏi nó như thế nào, nên là Alice đang nhờ Jimin pass lại cái câu hỏi đó. Ok, câu hỏi đó là câu hỏi đến từ bạn Goldie Roger. Thì câu hỏi đó là, does Puzzle Royale project plan to develop more features to rent, auction NFT or have scholarship for your game? Tức là Puzzle Royale đã có những cái kế hoạch gì để mà phát triển những cái chức năng như là cho thuê hoặc là đấu giá NFT, hay là có những cái chương trình scholarship nào không, và nó kiểu như là nó có phù hợp với những người mà có cái gọi là cái vốn nhỏ và kiểu chưa thể sở hữu cho mình một con NFT hay không. Ok, thì anh có chia sẻ đó là như là lúc nãy cũng đã có nhắc ở trong cái phần những câu hỏi phía trên rồi á, thì là game sẽ có chương trình scholarship khi mà game ra mắt, và cái scholarship này thì thường sẽ là thông qua các guild,
Ok, thường là sẽ không qua các guild, tại vì các guild cũng gọi là khi mà invest vào thì họ sẽ sở hữu một số lượng lớn khá là nhiều NFT, thì mọi người tham gia vào các guild, ví dụ như Ancient8 chẳng hạn, thì mọi người có thể giành được những cái học bổng, và mọi người có thể thuê, gọi là mọi người có thể mượn những cái NFT từ guild, ok, và mọi người lấy về mọi người chơi thông qua guild, hoặc là mọi người cũng có thể gọi là kiếm được cái học bổng đó ở trên cái Discord của game luôn hả mọi người. Ok, mọi người có thể lên Discord của Puzzle Royale để mà mọi người sẽ luôn có được những thông tin mới nhất, ví dụ như là về scholarship, hay là có những cái cuộc thi, hay là những cái campaign, hay là có những cái chiến dịch nào đó mà họ sẽ trao cho mọi người những cái suất học bổng đó, thì mọi người có thể có được. Ok, còn về cái việc mà cho thuê hay là đấu giá này các thứ thì khi mà game ra mắt thì mọi người, nếu mà mọi người mà lên, mọi người gọi là sắp tới này khoảng giữa tháng 5 theo như mình nhớ thì là sẽ bắt đầu bán. Và nếu mà mọi người sử dụng những cái cho mọi người mua được những NFT đó, rồi mọi người về, rồi mọi người sử dụng những cái chức năng như là summon hay là fusing đó, mà mọi người thêm, mà mọi người gọi là min ra được một con NFT hiếm hay là cái thứ mà, thì mọi người có thể đem đi đấu giá, mọi người có thể dùng chơi, hoặc là mọi người đem nó đi để mà mọi người đấu giá, hoặc là mọi người cho thuê nếu như mọi người không có thời gian để mọi người chơi. Ok. Và hình như lúc Alice nhớ là trong cái phần trả lời lúc trước đó là Nick có đề cập một chút xíu, đó là họ cũng sẽ cố gắng giữ cho cái giá của NFT sẽ ở cái mức là kiểu hợp lý, để mà mọi người có thể vào, ngay cả những người mà có cái little capital, tức là kiểu có cái vốn nhỏ, là mọi người cũng có thể tham gia vào được luôn. Ok. Còn nếu mọi người ngại, mọi người kiểu cũng còn hơi sợ không biết là có nên bỏ tiền đây không, thì mọi người có thể tham gia vào scholarship. Ok. Yep. All right, Alice. So we'll let you go ahead and select the last question of the evening. Is there a Vietnamese question or a question in English that stuck out to you from someone in the community here? Okay, let me have a look at it. So, while she looks there, I did want to mention, guys, I think it's really cool that you guys yourselves are looking to do something special for the community in terms of scholarships or NFTs, and rewarding the community for their engagement in the project. I think that's not something that I've seen other game projects do, at least not to my knowledge. So that's really cool that the players don't have to just only count on big gaming guilds or even small individual gaming guilds to provide opportunities to enter the game. The game team itself will also give those opportunities to players that earn it. So that's really exciting, and I think it just helps onboard that many more users into the project, which is exciting. Yeah, absolutely. We have a lot of really interesting ideas on how we can use that scholarship program to try and also convert like non-crypto native players into the game as well. So the less non-crypto people have to think about crypto, the better. So I mean, even exploring something as crazy as like 100% of profits go to the owner, but just giving these people the NFTs to play with is an option. So I mean, lots of different levers we can pull, but we think scholarships are a huge part of these games in the future. Yeah, I think that the main part of a game that can like last longer is about the gameplay, and like how long the player can stick with the game. So yeah, I think scholarship is a very cool thing. Justin, actually, it's very hard for me to pick a question because I don't know which one is like the best one. So yeah, Justin, can you help me to select one? Actually, I'd rather go ahead and let Nick or ZM go ahead and pick the last one, because you guys know what the community seems to have the most curiosity around. So I'll let you guys go ahead and select that last question if there's something really important that you guys feel you want to answer before we take off. Yeah, sure. So I see a question in there. Posted it in the private chat. Yeah, cool. Thank you. Comes from is that Win Tai? Is how you pronounce that? I'm gonna hope. Yeah. But the question was, does the Puzzle Royale team accept player submitted creative ideas? And this will make the game more interesting to increase the user experience. And yeah, we haven't actually formally stated this yet. We haven't like done a competition or anything like this, but we absolutely do listen to the community when it comes to these different things. So in our Discord, we will be having like creative ideas so people can contribute to
future hero design, like different elements of the lore that they would like to see in the game. We definitely want this to be a community run and operated game in that way. So it's kind of like if we have a bunch of heroes in the roadmap for the future, we think it would be amazing if one of those heroes would be a community hero. So it's kind of like whoever has the greatest ideas or whichever ones the community seem to be, clicking with the best, we can go ahead and get that on the roadmap to implement that hero. And I think it just makes it that much more special for the community, seeing like their ideas being directly represented in the game. So I mean, some random thought you had while you were sitting on the toilet could turn into an NFT that hundreds of thousands of people own down the road. So I think that kind of community engagement is super awesome. So yeah, we definitely have plans to start incorporating community feedback into the hero design, into the story, all kinds of things. Cool. So how can they submit their idea to your team? Yeah, the best way would be on our Discord. So, ever since we've started the Match Madness competition, the Discord's been a lot more active. Going in there and then putting your ideas in Discord will be the best way for all of that. And then I can work with some other folks on the team if there isn't a channel already to submit these kinds of ideas. I feel like there might be, but if there isn't, we will make sure that we get one put up so that way people can have like a formal place to start doing it. Ok, cool. Thì câu hỏi thứ ba là một câu hỏi cũng khá là hay, đó đến từ bạn Nguyễn Tài. Thì câu hỏi đó là team Puzzle Royale có gọi là có chấp nhận những cái ý tưởng, những cái idea, những cái ý tưởng sáng tạo đến từ người chơi gửi đến cho họ hay là không? Tại vì anh hy vọng đó là anh Tài, anh hy vọng là điều này sẽ làm cho trò chơi thú vị hơn rất là nhiều và nó sẽ giúp tăng trải nghiệm người dùng. Thì anh Nick trả lời đó là đương nhiên chúng là kiểu game sẽ luôn luôn lắng nghe cộng đồng, là kiểu ok. Mọi người nếu như mà có những cái ý tưởng, những cái idea gì, ngay cả khi mà mọi người đi toilet hay là mọi người ăn uống hay là mọi người ở bất cứ đâu, mọi người có được những cái ý tưởng nào về game hay là về cái lore, tức là về kiểu cái câu chuyện của game muốn phát triển thêm, hay là mọi người có ý tưởng về NFT, nói chung là tất cả mọi thứ liên quan tới game mà mọi người có idea gì thì mọi người cứ gọi là submit, mọi người cứ gửi lên cho game không mọi người, và mọi người có thể gửi qua trên Discord nè. Đó mọi người, đây là một cái kênh mà kiểu game sẽ luôn luôn phản hồi mọi người kiểu ngay lập tức, hay là mọi người nghe có thắc mắc hoặc là có idea gì mọi người cứ lên Discord rồi mọi người gửi lên. Thì hy vọng là thật sự hy vọng là sẽ có những cái idea hay và mới lạ và độc đáo để mà một ngày nào đó kiểu team sẽ mang cái idea của bạn vào trong cái gameplay chẳng hạn, hoặc là vào cái câu chuyện, vào trong cái document cái thứ. Và đương nhiên là khi mà mọi người mà được chọn hoặc là cái idea của mọi người mà hay và được team sử dụng thì đương nhiên là mọi người sẽ không thể nào mà chịu thiệt thòi được rồi, chắc chắn là mọi người sẽ có được những cái lợi ích đi kèm sau đó ha. Ok, và cái này một cái khá là hay, và nên là mọi người đừng có ngại để mà trao đổi với lại team nhé. Và nếu như mọi người mà muốn gọi là trao đổi với team nhiều hơn hay có bất kỳ thắc mắc nào về game thì mọi người có thể tham gia vào các kênh social của Puzzle Royale, là qua Telegram, qua Twitter, qua Discord, hay là website chính thức của Puzzle Royale luôn. Ok, và Alice nghĩ là trao đổi tiện nhất và nhanh nhất và dễ nhất là mọi người hãy tham gia vào Discord đi, tại vì đó là cái kênh mà kiểu team sẽ rất là hỗ trợ mọi người hết mình 100% nhé. Yep, just it. Yeah. Yep. All right. So, guys, that's going to go ahead and wrap up this evening's AMA between Ancient8 and Puzzle Royale. We want to thank you guys again, each and every one of you, for participating. Thank you for dropping your questions. We'll go ahead and let the Puzzle Royale team go ahead and any last things that you guys want to share with the community before you bounce off the call tonight? Yeah, so... Yes, go ahead, sorry. Yeah, I was just going to say thank you so much just for the support from everyone in the Ancient8 community. We've loved seeing you guys in the Match Madness competition and like watching the numbers from Vietnam just grow and grow and grow. So it's been so great, like, especially the infographics that you guys have been posting on Twitter, the community involvement and engagement. Have really been loving everything coming out of Ancient8. So just super thankful to have you guys with us. And thank you for taking the time to give us some interviews here. It's great. Ok, thì Chelsea nói là ok, chúng ta cũng đến lúc mà phải kết thúc buổi AMA ngày hôm nay rồi,
Và không biết là ở hai vị khách mời của chúng ta có lời nào muốn nói với mọi người nữa hay là không? Thì anh ấy có chia sẻ đó là anh ấy rất là vui và rất là cảm ơn mọi người đã có mặt trong buổi AMA ngày hôm nay để mà team có cơ hội chia sẻ và cũng như là giải đáp những cái thắc mắc của mọi người, và cũng cảm ơn Ancient8 rất là nhiều để hỗ trợ cho team cũng như là mang tới một cái cộng đồng rất là nhiệt tình, rất là kiểu rất là lớn mạnh, rất là hùng hậu luôn. Và rất là may mắn khi mà có được Ancient8 ở trong cái quá trình phát triển của game, và hy vọng là trong tương lai thì chúng ta sẽ kiểu có những cái thông tin thú vị hơn nữa đến từ team nhé. Và mọi người cũng nhớ là đừng quên là sắp tới là game sẽ ra mắt chính thức trong tháng 6 nha mọi người. Đó, nên mọi người đừng quên nhé. Yeah, CM, do you have any like last word to the community? Yeah. So just thank you everyone for tuning in. You know, I know it's a public holiday in Vietnam, and you guys missed the fireworks. So thanks for tuning in, and maybe you know some closing words. So you guys can join our Discord community. We always have like events and stuff going on. You know, giving away whitelists and prize monies, prize awards. So yeah. Okay. Actually, like right now, Justin is at Nha Trang, right, Justin? Oh, he's lag again. Maybe the Sorry, I internet was in not Nha hear Trang you. is not. You went in and out for me. Yeah. Okay, I just said that you are at Nha Trang right now, right? Oh, it's lag again. It's lagging again. And like whenever I ask him, like he's get lag. Like I don't know. Oh, it's Maybe. disappear. Okay. That's Because, his answer. like, He just dips from the call. Yeah. Because He's- actually, he's like prob- he has to be at the office today with me, but no, he's not here. Ok thì anh Jim có nói là rất là cảm ơn mọi người ngày hôm nay đã ở đây ngày hôm nay, tại vì thật sự là anh biết là ngày hôm nay là một ngày lễ của Việt Nam rất là lớn và kiểu có pháo bông này các thứ luôn, nhưng mà rất là vui khi mà mọi người ở đây và mọi người cùng tham dự buổi ngày hôm nay. Và hy vọng là mọi người có thể đồng hành cùng với lại game, cũng như là nếu mọi người muốn chat thêm, muốn hỏi thêm hay có thắc mắc gì thì mọi người hãy tham gia vào Discord của Puzzle Royale thì mọi người sẽ được giải đáp tất cả các thắc mắc nha. Ok, mà hồi nãy Alice có hỏi Justin đó là kiểu hình như đang ở Nha Trang phải không? Mà Justin lắc quá xong Justin biến mất tiêu luôn rồi, cho nên yeah. Ok, okay, thank you you guys. Thank you guys for being here today with me, with Ancient8 Soldier, and with Justin, even though that he left already. And yeah, really hope that in the future, like we're gonna have, like we're really looking forward to the game launch, and to really hope that we can experience the real game. Yeah. Absolutely. Yeah, we can't wait to give it to all of you guys. It'll be awesome. Yeah. And yeah, that's all. I think that's time to wrap up the AMA today. And thank you guys. Have a nice weekend. Thank you. All Thank right. you, Alice. Bye, Bye, guys. everybody. Thank you. Bye, Nick. Bye, ZM. Bye, bye, Justin. Bye, bye, everyone. Justin's already gone. He ran. Bye. Okay, bye. Awesome. Get up.